Vịt thì có một con anh. Mày đi ra đằng trái á, mày lấy bông á, bông cứt heo á. Ngồi xuống. Bót ngồi Cô xuống. Bót ngồi xuống. Mẹ đâu? Mẹ ăn đắng. Kêu mẹ lại đây chơi. Con bi khủng nó đánh con nó như bên Long. Chị My đâu chị Phượng? Chị My đâu? Quýnh nhỏ không chết. Nó kêu nhỏ ngủ hoài, nhỏ không buồn ngủ, khóc nhỏ ngủ. Mày chảnh á. Còn khóc nữa hả bà nội? Trời trời, khóc hội chích queo luôn, khóc nãy giờ tiếng mấy rồi đó. Đem xuống cái đây. Tạo ẩm nó xuống, nó giật lại mày, nó bóp nhỏ muốn chết nhỏ luôn. Mẹ đâu? Mẹ với tao giật muốn chết không lại nên nó bóp nhỏ. Nó nói mình giật nó là nó bóp chết queo. Chị chọc kiến làm chi, hồi nó ra nó cắn rồi nha. Có chọc kiến hả chị? Chứ làm gì? Giết chở. Giết chữ vô là Khóc nãy giờ cả tiếng nó mấy rồi đó bà nội. Con điên khùng đó, người ta không buồn ngủ, cũng bắt đi ngủ. Không phải đâu. Chừng nó chơi có con ấy rồi. Thì nó chơi với hai cái này nè, nó không chịu ngủ nè. Nó không ngủ thôi, khi hồi nó buồn ngủ nó cũng ngủ à. Cút chị đánh cút tiêu nè. Chị đánh cút tiêu nè. Trơn. Bót không có biết làm gì đâu. Dạ thôi má. Đi đái đi. Đáng đâu giờ? Kệ quăng đó đó. Kệ lan đó rồi. Đây. Mày không đái đi, họ mày đính đái bị bể luôn bá. Không, đây Gì? đáng đâu. Đi đái đại đi, chỗ nào cũng được. Gì nãy giờ mày xé cọng lá dừa tao luôn đó hả? Mày rảnh gì vậy? Baby shark. Chịu á, dụ mấy nhỏ này nè xuống sông tắm cái quay phim lại. Đi đá đi Bót. Cô biết bơi đâu cho nó xuống dưới mày quay phim. Với thằng Bót với thằng tính gì đó. Gì dạ? Mày làm gì vậy? Đâu phải vậy. Không Chứ để kẹp nó bên ngoài á. Không thể tìm được chứ bà. kẹp đâu, tới ở trong á ơi. Lộn cái nữa gì này nhét ở trong. Có gì ăn cơm hả? Anh không bới cho hai đứa này ăn luôn. Tới giờ ăn cơm rồi Nó bới là cho bye đây luôn. bye hả? Ừ. Bye bye gì mà đại. Anh ăn xong đi, anh lấy tô đó bới cho hai nó ăn. Chưa xong nè. Bye bye gì nói thôi. Máy bay chứ máy bay gì? Đi bay đi chơi á. Máy bay đồ chơi bằng lá dừa. Bằng tên cứ nói là tên gì? Để đem vô nhà sau hả bà nội? Cái bài Này đó là con gì dám phải không? Ừ. Nó không có tên đâu. Tên gì? tên của Bót. Nó chỉ là một chiếc wifi bình thường. Của Bót đi đái đi. Đấy rồi. Tới nào? Đậu ướt. Ba đâu rồi? Ba nó chiều mới qua. Ba đi đi học rồi. Chiều nay ba nó qua là chừng chiến. Ba đi học gì vậy cô Bót? Chiến Sao cô ngủ Bót rồi. ghẻ không vậy cô Bót? Vậy chứ đợt hổm bị ngứa ghẻ đó. Rồi cái đi thăm luôn. Robot người máy hả? Cô Bót. Sao chân ghẻ không vậy? Rồi không có cái gì sao làm chỗ này cho nó quay trong. Hả? Trong hút không? Không hút lên nhà lấy. Anh hai chứ hai gì? Chưa ở đây mát lắm à.
Mát lắm luôn, gió thổi mà bay võng luôn á. Ông nằm đây không à. Hỏi ông xuống nữa, giờ ông kiếm ăn sáng giờ. Ông Út kiếm chơi vậy nữa. Ở đây mát thiệt luôn á. Gió hụ hụ hụ. Giống ở nhà sau mình á. Gió gì luôn nè. Chim phượng đâu? Gió giống như Chim phượng đâu? gió. Chim phượng. Nhà con hả? Nhà con sắm nhà mình cũng gần biển không anh? Xong chưa? 15 cây. Xong chưa? Chưa xong. Thì cũng gần rồi còn gì nữa. Bớt à, cái thằng bớt nó đâu rồi? Trời ơi là trời. Xe không sao cưng đi chi vậy? Để kêu ngồi ở đây chơi chút Di Phường xuống mà cứ chạy xuống chạy lên. Cái thằng mày giữ nó, mày đi đâu mày dắt nó theo đi mày. Rồi vô đi. Nó chạy theo mày chị không hay luôn đó. Con hút rồi. Sao hả? Lên nhà bà nội có không? Xin nội cái kìa. Coi lấy cái này. Cái thằng con bút này nè nghe, chị hai quýnh mày bây giờ đó. Nó ngồi ở đây đi chút chị Tư xuống mà cứ chạy theo xe không. Con dâu nó ngủ rồi. Chạy theo coi chừng xe tự nó cán. Quýnh nhỏ không banh lông rồi. Quýnh có ngày chết của em nhỏ luôn giờ. Quýnh 11 nó chạy đoạn 11 chạy không được luôn nè nghe. Hở ra là lôi nhỏ ra đó. Một cái tên lửa. Tên lửa đâu người ta mới ba. Thằng. Một cái bay máy bay thang hại đó ta. Nè, có ba. Mấy bài Tôi tôi bớt đẹp trai quá à. mình biết liền luôn. Ngồi xuống đi. Ngồi xuống. Rồi rớt cho cái này bà. Cô bớt có cái bớt ngày chằng cái miệng hốc tiêu thì trên trán. Cô ốc tiêu nhiều hơn. Hốc tiêu rồi đó nó cũng nhỏ xíu à. Tự nhiên nó lan ra nó lớn nó lan ra nó đó nó cũng tim. Nhìn như thầy sắc lô. Giống thầy sắc lô. Giống mấy người Nhật á. Mấy người Nhật mà để chùm râu nhỏ xíu nghe. Thầy sắc lô với Hitler. Để lâu đó đó. Nó xẻo nè. Không trải phim tao mà chúng mày năm chân thì Sữa. Có ba nhận được gì thứ? bộ Mình nằm ở đâu? Với nhà bà. Mà bà ở bên sông hay bên này á? bên đây Nhà của bác Sáu vậy. Bà ở nhà bác sao hả? Ý con hỏi là bên này hay bên sông á, em không biết bà ở đây. không có ở nhà là bên bệnh rồi con làm con thủy đi Hay là giờ mình xây một thứ gì đó đi. Ừ. Sao rồi? Cho ba chơi một cái tiểu. Hai bà đi cỏ gì vậy? Nào mới đóng được cái đinh vô đây nè. đừng có giết con vừa quá à tán lên cái bụi bay từ lưa Bà Cóc nói gì nghe không? Chịu, Bà ăn Cóc dẹp. kêu đừng có khử cát lên. Gió nó bay vô mắt. Bay là nó đuôi. học với thằng bầu nhớ đó hả Lớp dương bài đó. ba Sao rồi? Bơi mới đây học lớp 3 đó. Cái này cứng gội nó lọt đút như này luôn. Mềm chạy luôn. con sư lớp sao Cái bay gì mà lâu rồi chết. Thu cái này ở nhà với em không? Giữ muốn bồm đâu. em cha nó cũng giữ rồi đóng cửa một giờ con không biết đi Hai giữ. Giữ. đi hết trơn rồi Ê, hai đứa đó tên gì quên rồi. Biết đâu. Sữa mấy cậy gì đó. Mà hồi em quay ổng cho, anh quay là ổng cho đó. Ngộ vậy. Áo sao cò xịn không ra cò? Chơi sớm giờ. Ủa thằng này con ai ta? Con Con bà bà Tám. Trời, Cô bớt. nó có cái bớt này, Nó có cái bớt ngay chân cái miệng. Cái này con bự nè. Cái bớt nó giống bớt của ốc tiêu. Mà ốc tiêu nó cũng bự, thằng này nó bự nè. Thằng ốc tiêu cũng lan ra đó. Lan hồi nhỏ nó vậy đâu ông ơi. Tới mí mắt tới giờ luôn đó.
Thôi Lan tuốt cái này nè. Này thăm Mỹ được, có cho đó cho xíu thăm Mỹ được. Còn do ha. Ừ, rồi quay. Mẹ nó có bầu nữa chưa? Chưa. có thằng không có Thằng quái còn chết. Chị Thường, Hả? mẹ em có em nữa. Vậy nó dạ. Nó Mẹ mẹ em có cho em nữa. nữa. Chị hả? Có bé này hả? Phải không? Có bầu hả? Robot phái không? Hả? Robot phái không? Robot phái em không? Có em Với không? em trai không? Phải Thôi không? phái em trai, bà mẹ mày nuôi mày muốn chết rồi mà đẻ thêm thằng nữa thì chết nữa quá. Đó là bye bye hả? Vậy vậy? Gắn chân vô. Phải đẻ em gái chứ. Gắn chân vô. Trai xong rồi chi làm- nữa? làm- Hai thằng. Mai mốt cưới vợ cho hai mày Robot. mạc Cái luôn đầu quá à. robot. Chị có. Thôi rồi, cho ha. Đấy, ngồi vô nó quýnh hai đứa bay bây giờ. Là cái này giống con quay thiệt luôn á. Con quay à, đặt mà tên con quay à. Trái lưu đạn đó. Về trời. Mụn không à. Không thấy nó lăn giò đẹp lắm mà. Vậy tên Nói con Bi kìa, nó xài út kem 10.000, nói mày xài đi mai mốt mặt mày nám không còn miếng bây giờ nè, trắng nhanh. Đợt con về đó mặt nó đâu có trắng đâu, giờ về trắng bóc mà nó mày Không xài có mụn kem nữa. đi. Bà nội ơi, mày xài đi không có mụn nữa. Vài Em có bữa xài thì đâu. nó mới ấy. Em có xài kem đó. Mày xài ba kem kia tao thấy cũng không mấy rồi đó. Em có xài kem. Trời, bà lớn tuổi tí da hư hết. Đẻ một đứa hai đứa luôn, đầu da nó banh chặt. Quê. Giữ ăn cơm.